Nhận xét của Vương Nhất Bác về Đàm Tùng Vận, tại sao Đàm Tùng Vận không thể trở thành ngôi sao hạng nhất khi cô ấy có kỹ năng diễn xuất tốt? Lâu lắm rồi mới thấy anh em Thiên Thiên vui vẻ chơi đùa trong các chương trình tạp kỹ. Với tâm trạng khảo cổ, tôi đi tìm các chương trình cũ để ôn lại. Không ngờ lại tìm được một kho báu bị bỏ quên. Nhưng cũng hơi âu. Đã lâu rồi. Khách mời tham gia tập này là Đàm Tùng Vận và Seong Ji Ki. Vào thời điểm đó, bộ phim VVE có sự tham gia của hai người đang được phát sóng. Không có gì ngạc nhiên khi họ được mời tham gia Dây Dây Úc, nhưng tập phim này thực sự là một chương trình tuyệt vời. Đáng xem đi xem lại. Tập phim kho báu này nằm trong dự án đặc biệt mùa hè Dây Dây Úc trước đó, Everyday Night Market. Đội ngũ chương trình không chỉ mời Đàm Tùng Vận và hai rapper nổi tiếng. Không khí mùa hè thực sự đủ đầy, và tập này cũng có nhiều món ngon mùa hè sẽ kích thích sự thèm ăn của bạn. Nhưng không dễ để ăn những món ăn ngon. Bạn phải trải qua nhiều cấp độ và giành chiến thắng trong trò chơi oẳn tù tì. Sau toàn bộ chương trình, khán giả đều nói rằng những cảnh hài hước dường như đều thuộc về anh em nhà Tian Tian. Đặc biệt là Vương Nhất Bác. So với Vương Nhất Bác lúc mới gia nhập nhóm dẫn chương trình Thiên Thiên huynh đệ, anh đã trở nên thoải mái hơn nhiều. Trong các trò chơi của tập này, để tranh giành đồ ăn, anh cơ bản đã bộc lộ bản tính tinh nghịch và thích cạnh tranh của mình. Điểm nhấn của toàn bộ chương trình là khi Vương Nhất Bác đánh bại 3 vị khách đầu tiên bằng trò kéo búa bao và chỉ còn lại Đàm Tùng Vận được nếm thử đồ ăn. Để có thể ăn hết những món ăn ngon mà không bỏ cuộc với Đàm Tùng Vận, anh đã lừa cô. Chỉ còn một bước nữa là chiến thắng. Là một người đàn ông thẳng thắn. Vương Nhất Bác đã chơi một trò chơi tâm lý với Đàm Tùng Vận trước trận chiến chính thức. Vương Nhất Bác nói rằng anh ấy sẽ sử dụng kéo. Lúc đầu, Đàm Tùng Vận không tin và đã xác nhận điều đó. Cô ấy đã bị che mắt bởi chiến thắng và đồ ăn. Vương Nhất Bác một lần nữa khẳng định rằng anh sẽ dùng kéo. Niềm tin của Đàm Tùng Vận rốt cuộc đã đặt nhầm chỗ, trò lừa của Vương Nhất Bác đã thành công. Hòn đá của Đàm Tùng Vận lại thua vải của Vương Nhất Bác. Đây không phải là điều thú vị nhất. Sau khi Vương Nhất Bác thành công, đứa trẻ dè dặt kia cũng trở nên kiêu ngạo, tạo dáng quỳ gối chiến thắng. Trông rất tự hào. Cả nhóm Thiên Thiên huynh đệ cũng vô cùng phấn khích. Tiền Phong và ngay cả anh Hàn cũng cầm micro hét lớn vui mừng. Đối phương đã đồng ý làm khách, hơn nữa còn là khách nữ, chẳng phải nên chu đáo và chiều chuộng hơn sao? Suy cho cùng, bọn họ chỉ là một nhóm cuồng si anh em. Đắm chìm trong niềm vui chiến thắng và đồ ăn ngon, còn Đàm Tùng Vận của chúng ta chỉ có thể một mình chịu đựng mà thôi. Anh Hàn phấn khích liên tục hô to, mau mang đồ ăn lên, mau đưa đồ ăn lên. Tiền Phong khen ngợi diễn xuất của Vương Nhất Bác, không ai có thể thiên vị như vậy. Và nếu bạn nhìn kỹ, khi Vương Nhất Bác lừa Đàm Tùng Vận, anh Hàn đã nhân cơ hội giơ tay lên và ám chỉ rõ ràng rằng Vương Nhất Bác sẽ lật bài. Cả nhóm Tian Tian Brothers phát cuồng vì nó. Tại sao Đàm Tùng Vận không thể trở thành ngôi sao hạng nhất nếu cô ấy có kỹ năng diễn xuất tốt? Bộ phim truyền hình mới giữa Gen Z. Đàm Tùng Vận gần đây cũng rất nổi tiếng. Tuy nhiên, mặc dù Đàm Tùng Vận có kỹ năng diễn xuất tốt nhưng tại sao cô ấy chưa bao giờ trở thành ngôi sao hạng nhất? Đàm Tùng Vận đã thể hiện rất nhiều nhân vật rất cổ điển nhưng trông rất ngọt ngào và dễ thương. Đàm Tùng Vận tuy rất lộ liễu nhưng Đàm Tùng Vận chưa bao giờ có thể vươn lên hàng sao nữ hạng nhất. Điều này khiến nhiều người hâm mộ thích Đàm Tùng Vận phải cảm thấy thích thú. Bối rối. Trên thực tế, ngoại hình của Đàm Tùng Vận tương đối không được đánh giá cao. Và sự xuất hiện này cũng khiến Đàm Tùng Vận không trở nên nổi tiếng. Kỹ năng diễn xuất của Đàm Tùng Vận rất đáng chú ý, và cô ấy rất dễ uốn nắn. Cô ấy có thể xử lý cả trang phục cổ trang và phim truyền hình hiện đại. Nhìn vào làng giải trí ngày nay, có rất ít diễn viên ở độ tuổi tương tự có thể so sánh với Đàm Tùng Vận.
Diễn xuất của Đàm Tùng Vận rất tốt nhưng cô vẫn chưa trở thành ngôi sao hạng nhất. Đàm Tùng Vận tương đối khiêm tốn và không có scandal gì trong làng giải trí nhiều năm như vậy. Cô khá ngại ngùng trước những scandal. Cô muốn đi theo con đường của một diễn viên quyền lực nhưng con đường này không hề dễ dàng. Đối với một diễn viên, sự nổi tiếng và sự nổi tiếng là rất quan trọng. Nếu không có hai điều này, một diễn viên sẽ không thể thu hút được sự chú ý. Trên thực tế, Đàm Tùng Vận tương đối thiếu hai điểm này. Tất nhiên, hai điểm này sau này có thể bù đắp được, mấu chốt là Đàm Tùng Vận có khả năng chống chọi tương đối với hai điểm này. Vì vậy, Đàm Tùng Vận không thể trở thành ngôi sao hạng nhất. Đàm Tùng Vận tương đối kém cỏi, dù kỹ năng diễn xuất tốt nhưng một nữ diễn viên kém cỏi lại đánh mất nhiều cơ hội. Đây là thực tế trong ngành, trung vào việc quay phim sẽ khiến bạn nổi tiếng. Nó thường đòi hỏi một số chủ đề để trở thành đối tượng thảo luận sôi nổi. Bạn đánh giá thế nào về ngoại hình của Đàm Tùng Vận? Thể loại 1, cô gái hướng ngoại ngọt ngào. Mặc dù ngoại hình là yếu tố chính để đánh giá một cô gái ngọt ngào, nhưng điều quan trọng nhất là tính khí và tính cách của cô ấy. Một số cô gái ngọt ngào hướng ngoại. Ví dụ như Triệu Lộ Tư, trong những bức ảnh riêng tư, cô ấy rất thích cười và rất hài hước. Cô ấy cũng là người tạo ra bầu không khí giữa những người bạn của mình và có thể tự giải trí mà không khiến đám đông cảm thấy nhàm chán. Vì vậy, ngoài vẻ ngoài ngọt ngào và đáng yêu, những cô gái hướng ngoại thường có tính cách rất hướng ngoại. Bạn có thể cảm nhận được bầu không khí ngọt ngào và năng động từ những bức ảnh. Triệu Lộ Tư không, nụ cười của cô ấy còn rất có tác dụng chữa lành. Nhiều người hâm mộ thích phim truyền hình của cô ấy và thích cô ấy như một con người hơn. Thể loại thứ hai, cô gái ngọt ngào văn chương. So sánh mà nói, cô gái ngọt ngào nghệ thuật có vẻ kiềm chế hơn nhiều. Cô gái ngọt ngào nghệ thuật cũng giống như một viên kẹo. Nếu cô gái ngọt ngào hướng ngoại là kẹo nổ, thì cô gái ngọt ngào nghệ thuật là kẹo bông. Nó mang lại cho mọi người cảm giác rất thoải mái. Đàm Tùng Vận là một cô gái ngọt ngào và nghệ thuật. Những bức ảnh riêng tư của cô cho thấy cô là người điềm tĩnh, ít nói và cư xử tốt. Sự ngọt ngào của Đàm Tùng Vận không phô trương, nhưng đòi hỏi mọi người phải trải nghiệm đầy đủ. Cô ấy cũng là một vẻ đẹp dễ nhìn. Sự ngọt ngào lặng lẽ của cô ấy không có tác động lớn nhưng lại rất lâu dài. Giản và thoải mái. Nhiều trang phục của cô ấy có đôi mắt cười. Để làm nổi bật đôi mắt cười, cô ấy chú ý đến đường viền của bọng mắt và phần bóng ở cuối mắt. Kiểu thứ ba, cô gái ngọt ngào. Phản cảm. Sự hung dữ của kiểu cô gái ngọt ngào này chủ yếu xuất phát từ đường nét khuôn mặt rất thanh tú và hình trái xoan. Đồng thời, nó có giá trị thẩm mỹ riêng, khiến người ta cảm thấy thanh tú và xinh đẹp, tạo cảm giác xa cách. Công Xua chắc chắn là một cô gái ngọt ngào hung hăng. Cô ấy đến từ một nhóm nhạc nữ và có khả năng biểu cảm và kiểm soát biểu cảm khuôn mặt tuyệt vời. Đường nét khuôn mặt của cô ấy rất thanh tú và hình dáng khuôn mặt không rõ nét mà rất mịn màng. Vì vậy vẫn phù hợp với vẻ ngoài trẻ trung của cô ấy. Khuôn mặt cô ấy rất giống phim hoạt hình và mũi cô ấy cao tương bước ra từ phim hoạt hình. Nhìn chung, vẻ đẹp của cô ấy làm tăng thêm vẻ hung hăng cho ngoại hình của cô ấy. Tôi hy vọng Đàm Tùng Vận cũng có thể cân nhắc tính thời sự trong khi tạo ra những vai diễn kinh điển. Và tôi cũng hy vọng rằng Đàm Tùng Vận có thể trở thành ngôi sao hạng nhất. Ngành giải trí rất cần những nữ diễn viên như Đàm Tùng Vận. Họ chưa hề được biết đến và đang tạo dựng những vai diễn hay. Họ cũng xứng đáng được mọi người quan tâm và